Chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Hôm nay chúng ta sẽ trò chuyện với cả anh Vũ Anh Tú, giám đốc công nghệ của tập đoàn FPT. Xin chào anh Tú. Xin chào Miro, xin chào tất cả các bạn. Trước khi chúng ta trao đổi về các cái câu chuyện của ngày hôm nay thì rất là tò mò về công việc của anh. Thì anh cũng gắn bó với FPT rất là nhiều năm. Trước khi mà nhận chức giám đốc công nghệ của tập đoàn thì anh đã từng làm ở FPT Telecom. Thì không biết là khi mà anh nhận cái chức đó hoặc được bổ nhiệm thì cái cảm giác lúc đấy thì anh như thế nào? Thực ra nó cũng hơi bất ngờ và nó cũng rất là nhiều những cái câu hỏi cho những cái nhiệm vụ mới. Tất nhiên đối với ai thì cái nhiệm vụ mới nó cũng còn rất là nhiều thách thức, có rất là nhiều những thứ mới. Đặc biệt là FPT là một công ty công nghệ global thì cái vị trí CTO ở tập đoàn nó khác rất là nhiều cái vị trí mà ở telecom. Lúc ở telecom thì nó gắn liền với những cái sản phẩm nó tương đối hạn chế cho lĩnh vực mass, rồi có một số sản phẩm nhỏ nhỏ cho lĩnh vực B2B, tuy nhiên không nhiều lắm, đa phần là các sản phẩm cho lĩnh vực B2C là chính. Thì khi mà làm ở FPT ấy, thì thứ nhất là cái khu vực phạm vi công việc nó rộng hơn rất nhiều, và thứ hai là cái focus luôn nó cả vào lĩnh vực B2B lẫn B2C, và đâu đó có thể nói là B2B có thể còn nhiều hơn B2C. Nếu mà anh nói về cái thách thức lớn nhất khi mà anh lên CTO của tập đoàn thì là thách thức là gì? Để có thể làm việc ở một cái quy mô global ấy, thì nó đòi hỏi là cái thời gian và cái tập trung của mình cho rất là nhiều những cái lĩnh vực khác nhau. Ví dụ như có những công ty mà có cái hiện diện ở 59 văn phòng ở trên thế giới chẳng hạn, thì để có thể làm việc với các bạn ấy, bắt kịp với các bạn ấy là rất là thách thức về cả thời gian, về time zone, cũng như là về cái khoảng cách về địa lý, là vô cùng khó. Anh cũng được coi là một trong những kiểu lãnh đạo trẻ của FPT, thì không biết anh là người lãnh đạo như thế nào, nếu mà anh tự đánh giá anh là người lãnh đạo như thế nào? Thực ra nếu mà nói về một người lãnh đạo ấy, thì anh luôn luôn mong muốn là mình dẫn dắt để xây dựng những cái sản phẩm nó hết sức cụ thể, và tạo ra từ những cái sản phẩm cụ thể đấy thì tạo ra những cái kết quả, những cái ảnh hưởng đến những cái cộng đồng người dùng hay là những cộng đồng công nghệ cụ thể thông qua những cái sản phẩm đó. Một trong những công việc của anh thì là cũng là tham gia vào các cái sự kiện và những cái sản phẩm của cả tập đoàn. Thì một trong những sự kiện có thể là mũi nhọn của FPT chính là Tech Day. Tuy nhiên là cũng đã tổ chức rất là nhiều năm rồi, nhưng mà năm nay thì có vẻ như là sẽ có rất là nhiều thứ mới. Thì không biết là anh kể cho mọi người xem là cái ý tưởng từ đâu ra mà tự nhiên mình tổ chức một cái Tech Day cái năm đầu tiên. Phải nói Tech Day thì mình nói lại một chút về quá khứ. Thì Tech Day bắt nguồn từ một cái sự kiện công nghệ hàng năm cho nội bộ FPT, cho đội ngũ làm công nghệ của FPT. Ở đó FPT tôn vinh những cán bộ có những cái thành tích nổi trội về công nghệ, những cái sản phẩm của FPT. Tuy nhiên sau khi làm một thời gian ấy, thì bắt đầu mở ra ngoài để mời các cái cộng đồng về công nghệ tới tham dự. Và như năm nay nó trở thành một cái sự kiện lớn nhất của FPT. Ở đây không phải là sân chơi của riêng cộng đồng công nghệ nữa, mà FPT đã mời những doanh nghiệp hàng đầu của Việt Nam tham dự cùng, lên trao đổi cùng, cũng như là mời những cái công ty rất là lớn, quy mô đến hàng tỷ đô trên thế giới, ngồi cùng với cả FPT, ngồi cùng với các công ty tại Việt Nam để nói chuyện về những chuyện chuyển đổi số, về những cái xu hướng ở trên toàn cầu, rồi làm thế nào để giúp mà các cái cộng đồng của chúng ta, doanh nghiệp chúng ta chuyển đổi số tốt hơn, nhanh hơn và đem lại những cái lợi ích tốt hơn. Không biết là năm nay thì FPT lấy cái chủ đề gì để làm cái chủ đề chủ chốt của Tech Day? Năm nay thì FPT lấy một cái tên tương đối lạ là song hành. Song hành thì có nghĩa là FPT luôn luôn mong muốn là đi cùng các cái khách hàng của mình trên con đường chuyển đổi số, làm sao FPT trở thành một cái người bạn đường của tất cả các doanh nghiệp trên con đường đó. Và FPT mong muốn là chúng tôi không chỉ là đối tác, không chỉ là khách hàng, hay không chỉ là partnership như bình thường, mà FPT mong muốn là trở thành một cái người bạn đi trên con đường chuyển đổi số cùng với tất cả khách hàng của mình. Như các năm trước thì FPT Tech Day nó không chỉ là một cái sự kiện nói về các cái xu hướng công nghệ, nói về các cái kinh nghiệm của các đối tác, nó cũng là một cái nơi sân chơi của các bạn trẻ, các bạn sinh viên. Thì không biết là năm nay thì có những cái gì cho các bạn sinh viên, các bạn trẻ có thể đến những cái đấu trường của FPT? Năm nay thì hơi đặc biệt một chút là cái hình thức tổ chức cũng thay đổi, cái nội dung cũng thay đổi khá là nhiều.
Thế thì các bạn trẻ năm nay khi mà tham gia cái event cùng FPT ấy, thì sẽ thấy những cái sản phẩm của FPT diễn ra, thấy những cái nội dung mà FPT đang mời các bạn trẻ tham gia cùng để xây dựng những cái sản phẩm, những cái công nghệ mới. Ở đó không chỉ là những cái sản phẩm mà đã hoàn thiện mà còn khá là nhiều những cái sản phẩm MVP, những sản phẩm thử nghiệm của FPT. Và chúng tôi cũng rất là mong là cộng đồng có thể tham gia xây dựng cùng với FPT, hoặc là có những cái ý tưởng mới có thể tham gia cùng FPT để xây dựng nên thành sản phẩm. Anh có thể chia sẻ hoặc là hé lộ là những cái sản phẩm mà đang ấp ủ hoặc là đang phát triển là nó là những cái lĩnh vực gì để các bạn có thể chuẩn bị sẵn? Thực ra có rất là nhiều những cái sản phẩm, nhưng mà cá nhân Tú thích thú thì có một cái sản phẩm nó hơi mang tính chất là metaverse, nó hơi mang tính chất là digital twin. Trên đấy thì FPT có mô phỏng những cái hệ thống, những cái môi trường như là nhà máy, như là khu đô thị, như là một cái tòa nhà, nó gọi là digital twin, để mô phỏng những cái đó, và từ đó để xây dựng ra những cái phương án, xây dựng ra những cái thiết kế tốt nhất cho tòa nhà chẳng hạn, là ví dụ, hoặc là thiết kế về giao thông tốt nhất cho một khu đô thị, hoặc là tổ chức một cái khu đô thị sao cho tốt nhất. Thì đó là một cái khu vực mà hoàn toàn mới với chính FPT cũng như là thế giới. Thì đó là một cái trend digital twin, tức là người ta bưng toàn bộ những cái thực tế lên một cái nền tảng số. Và trên nền tảng số đấy nó sẽ real time, nó sẽ connect với cả cái thế giới thật, để chúng ta xây dựng ra những cái sản phẩm tốt hơn từ cả hai cái nền tảng. Một trong những cái việc hoặc là chủ đề hiện nay là anh cũng tham gia diễn giả ở rất là nhiều các cái diễn đàn khác nhau, thì một trong những chủ đề nó là blockchain, nó là metaverse. Thì anh có cho rằng là đấy cũng đang là cái xu hướng mà FPT đang theo đuổi, hay là đó có là nằm trong chiến lược của tập đoàn FPT không? Hiển nhiên blockchain là một công nghệ mới mà tất cả công ty đang tìm tòi, và như các bạn cũng thấy thì có rất nhiều công ty cũng sụp đổ vì quá trình là tìm tòi, quá trình khám phá đó nó không đi được đến những cái kết quả cụ thể, không đi đến những cái sản phẩm cụ thể. Thế thì đứng ở góc độ blockchain ấy, thì FPT mong muốn là xây dựng những cái ứng dụng nó cụ thể hơn, nó vững chắc hơn trên nền tảng cái công nghệ này. Ví dụ những ứng dụng cho khu vực doanh nghiệp, những ứng dụng cho khu vực ngân hàng, tài chính chẳng hạn, thì đó là những nơi mà công nghệ blockchain ứng dụng rất là tốt. Và anh thì anh tin là cái blockchain ấy thì nó đang trải qua một cái thời kỳ tương đối khó khăn, nhưng mà cái nền tảng về công nghệ thì nó chắc chắn nó sẽ phát triển. Giống như AI trước đây thì AI dùng chính là để đánh cờ. Tuy nhiên đến hiện tại thì AI có thể thấy là xuất hiện ở khắp tất cả mọi nơi. Thì cái công nghệ nào nó cũng có một cái thời gian đầu vô cùng khó khăn để tìm ra được những cái ứng dụng vững chắc. Thì blockchain thì nó cũng như vậy, và anh tin là blockchain nó sẽ là một cái nền tảng công nghệ rất là tốt. Và FPT đang đầu tư khá là nhiều cho mảng blockchain. FPT cũng đang làm với một số ngân hàng để có những cái giải pháp về thư tín dụng chẳng hạn trên nền tảng blockchain. Nếu mà chúng ta quay lại về cái câu chủ đề Tech Day, thì cũng có, chúng ta đã nói về các bạn trẻ có thể đến cùng nhau xây dựng các cái sản phẩm mà do FPT dẫn dắt. Thì không biết ở góc độ doanh nghiệp, nếu mà đến đó thì doanh nghiệp sẽ có những cái chủ đề gì, hoặc là có những cái diễn đàn như thế nào để có thể học hỏi thêm được các cái thông tin? Thì đối với cả một cái Tech Day FPT tổ chức thì nó cũng có nhiều phần khác nhau. Một phần cũng khá là quan trọng là FPT có mời những cái công ty nghiên cứu hàng đầu trên thế giới đến chia sẻ. Họ đã có kinh nghiệm ở các nước trên thế giới về chuyển đổi số, về công nghệ khác nhau, về từng cái lĩnh vực kinh doanh khác nhau. Khi mà FPT mời đến thì họ cũng chia sẻ những cái bài học rất là cụ thể, những cái case study mà đã thành công rất là lớn trên thế giới. Thì đó là một cái nguồn thông tin khá là hữu ích cho doanh nghiệp. Một cái nguồn thông tin thứ hai là FPT cũng mời những doanh nghiệp có giá trị hàng tỷ đô đến chia sẻ cùng chúng tôi. Rồi FPT cũng có những cái đội ngũ chuyên gia làm việc ở những cái quốc gia về công nghệ rất là tốt trên thế giới, như là Mỹ, như là châu Âu, như là Nhật Bản. Thì bản thân các bạn ấy
của FPT cũng sẽ mang về những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm các bạn ấy đã triển khai thành công, và đâu đó các cái doanh nghiệp của chúng ta có thể nhìn thấy cái hình dáng của mình, hay là nhìn thấy cái con đường của mình nó rõ ràng hơn qua những cái chia sẻ đó. Rồi là bản thân FPT cũng mời những doanh nghiệp rất là lớn ở Việt Nam đến cùng networking, đến cùng chia sẻ. Thế thì ở đây các doanh nghiệp có thể thấy là chúng ta vừa có thông tin từ những cái trường hợp mà những cái case study như thế, rồi các doanh nghiệp có thể networking với nhau để trao đổi, để chia sẻ nhiều hơn trong cái buổi Tech Day. Thực ra bây giờ chúng ta đang nói về cái đối tác này, về khách hàng, về người dùng. FPT cũng là một trong những công ty được gọi là công ty công nghệ. Tuy nhiên là cái lĩnh vực hoạt động và các cái lĩnh vực mà mình đang có mặt thì nó cũng rất là phong phú, từ giáo dục đến bán lẻ rồi viễn thông, công nghệ. Thì không biết là anh đánh giá như thế nào về cái hệ sinh thái của FPT hiện nay, và mình trong thời gian tới mình sẽ khai thác cái hệ sinh thái đấy bằng cách nào? Thực ra cái câu hỏi đấy là một câu hỏi rất là hay, và FPT nhiều năm nay phải suy nghĩ về vấn đề đấy. Thì FPT đang có mặt ở trong nhiều lĩnh vực khác nhau, tuy nhiên nó rất là phân mảnh. Thế thì một trong những cái điểm nhấn của cái Tech Day năm nay là FPT mong mang đến cho khách hàng một cái hình ảnh FPT đầy đủ hơn. Làm sao FPT cung cấp được các cái dịch vụ cho người dùng từ khi còn bé đi học đến khi lớn đi làm sử dụng rất là nhiều các dịch vụ khác nhau, như là ngân hàng, tài chính, rồi ở nơi làm việc thì sử dụng các cái giải pháp của FPT như thế nào. Thì đấy là một cái điểm nhấn trong Tech Day năm nay. Chúng tôi muốn mang đến khách hàng một cái hình ảnh FPT hiện diện ở đâu đó trong cuộc sống của mỗi người hàng ngày. Và đấy cũng là thể hiện một cái mong muốn của FPT là mỗi một người Việt Nam sẽ sử dụng ít nhất một cái dịch vụ của FPT. Thế thì để làm việc đấy thì FPT phải kết nối các cái sản phẩm hiện đang nằm ở các nơi của FPT lại theo một vài những cái yếu tố khác nhau. Ví dụ như là định danh người dùng chẳng hạn, thì đó là một yếu tố quan trọng. Một người dùng có thể sử dụng đọc báo của FPT, có thể đến nhà thuốc, có thể sử dụng internet, có thể xem truyền hình, thì người dùng đó vẫn phải là một người, và FPT cần phải hiểu cái hành vi của người dùng đó làm sao để đem lại một cái trải nghiệm rất là hấp dẫn cho một người dùng, thay vì là những cái trải nghiệm nó bị gián đoạn ở các cái dịch vụ khác nhau. Nếu mà chúng ta nói về cái vòng đời hay là của một ngày của một người Việt Nam, thì cái điểm chạm anh có thể mô tả từ lúc sáng dậy đến lúc tối đi ngủ, thì những cái điểm chạm chính là ở đâu? Thực ra đấy là một cái bài toán rất là hay mà FPT thực sự là rất là mong muốn mang lại cho người dùng. Nhưng mà cứ tưởng tượng một cách rất là đơn giản như này. Một buổi sáng thì một người đi làm như tôi chẳng hạn, có một cái sản phẩm như FP Play ở nhà, có thể đánh thức dậy lúc 6 giờ sáng, thông báo ngày hôm nay có thể là trời Sài Gòn nhiều mây, có thể mưa, nhớ mang theo dù đi đến công ty. Sau đó khi tới bàn ăn thưởng thức bữa sáng cùng gia đình thì có thể xem cái thời sự ngày hôm nay đang diễn ra như nào, hoặc là một cái trận đá bóng đêm hôm qua mà mình không có thể theo dõi được thì mình có thể xem được. Thì tiếp đó thì trên đường đi làm có thể rẽ qua tiệm thuốc, mua thuốc cho gia đình, rồi khi đến công sở thì mình có thể sử dụng các cái phần mềm paperless để phê duyệt các cái yêu cầu của các bạn trong công ty đề nghị. Rồi tiếp đó trong ngày thì nó còn nhiều những ví dụ khác, nhưng mà đấy là những cái điểm chạm, đấy là những cái mong muốn của FPT để mang lại làm sao cho một người dùng một cách dễ dàng nhất sử dụng các cái dịch vụ mà FPT đang có. Trong cái hệ sinh thái của FPT thì có cái sản phẩm nào là cái sản phẩm mà có thể nói ra là ai cũng sẽ dùng, hoặc là số lượng người dùng là đông? Thực ra FPT thì cũng có khá là nhiều các cái sản phẩm qua từng cái thời kỳ khác nhau. Ví dụ như báo VN Express chẳng hạn, cũng là một cái sản phẩm mà rất là nhiều người biết, rất là nhiều người quan tâm. Hoặc FPT có sản phẩm như là FP Play chẳng hạn, cũng có hàng triệu người dùng, cũng là đơn vị gọi là số 1 ở Việt Nam mà cung cấp truyền hình trên internet.
rồi là trong các mảng khác nhau, ví dụ như là các cái sản phẩm mà doanh nghiệp thì đâu đó thì có thể ít người biết hơn tại vì là nó được sử dụng nội bộ, tuy nhiên cũng chiếm được những cái thị phần rất là lớn. Nếu mà chúng ta nói về về cái hệ sinh thái thì đấy là hệ sinh thái của FPT. Tuy nhiên thì để chúng ta xây dựng được một cái gì đó, nó là một cái thế giới hoặc là những cái metaverse như anh nói, hoặc là cái digital twin, thì nó sẽ đòi hỏi một cái ecosystem nó rộng hơn. Thì liệu hiện nay thì FPT đang đi theo cái hướng nào để xây dựng một cái ecosystem không chỉ là nội bộ của FPT nhưng mà là mở rộng hơn? Đối tác của mình phải có những cái gì và những cái ngành lĩnh vực nào là cái lĩnh vực mà FPT cho rằng là cần thiết cho cái hệ sinh thái này? Thực ra tất cả một cái hệ sinh thái thì hiển nhiên bao giờ cũng mong muốn là có thêm các cái partners để đưa cái hệ sinh thái của mình nó mở rộng hơn, hoàn thiện hơn hệ sinh thái. Thế thì đối với các sản phẩm của FPT thì FPT là công ty công nghệ, đâu đó thì tập trung nhiều vào các cái sản phẩm về công nghệ. Còn rất nhiều những cái mảng khác mà FPT chưa có, ví dụ như là du lịch chẳng hạn, thì FPT cần phải liên kết với các đối tác bên ngoài, hoặc là banking, FPT cũng cần phải liên kết với đối tác bên ngoài. Đấy là hai cái ví dụ thôi, còn rất rất nhiều những cái ví dụ khác, và cái hệ sinh thái của FPT cần những cái đối tác để tham gia cùng chúng tôi để hoàn thiện cái hệ sinh thái. Và hiển nhiên khi mà liên kết với hệ sinh thái FPT thì FPT cũng mang lại rất là nhiều quyền lợi cho các cái đối tác của mình, ví dụ như là một cái tập khách hàng vô cùng lớn, hàng chục triệu người dùng chẳng hạn. Nếu mà cá nhân anh đánh giá như thế nào về độ sẵn sàng, độ trưởng thành của các đối tác? Rất là nhiều trường hợp xảy ra là mình là người đi trước, cộng về mặt công nghệ, về mặt năng lực mình đã sẵn sàng rồi. Tuy nhiên là có thể các cái đối tác của mình nó chưa hoàn toàn sẵn sàng. Thì không biết ở cái góc độ của anh tiếp xúc với cả đối tác trong nước, nước ngoài, toàn cầu, thì không biết là cái độ sẵn sàng của doanh nghiệp Việt Nam mình đang như thế nào? Cũng nói thật là với các hệ sinh thái thì một bài toán vô cùng thách thức đầu tiên là xây dựng để thành hệ sinh thái của mình. Đấy là cái khó. Cái thứ hai, cái còn khó hơn nữa là build được các cái partnership đủ mạnh. Thế thì chắc chắn các bạn cũng biết là ở Việt Nam các hệ sinh thái có rồi chứ không phải là không có. Nhưng mà nói thật là các hệ sinh thái ngày hôm nay đóng góp được gì cho người dùng hay là mang lại giá trị gì cho người dùng thì chúng ta không thấy, mà chúng ta chỉ nhìn thấy các công ty hàng tỷ đô, hàng chục tỷ đô tồn tại. Thế thì đấy là bài toán vô cùng khó. Tuy nhiên là có một cái lợi thế là FPT là một công ty quản lý tương đối là rành mạch và transparent. Điều này nó dẫn đến là các cái hợp tác với FPT là hết sức transparent, nó đem lại những cái thuận lợi trong quá trình hợp tác. Cái thứ hai là FPT là một cái technology house, cho nên là chúng tôi có thể biến gần như tất cả những cái mong muốn, những cái ý tưởng trở thành những cái sản phẩm cụ thể. Quay trở lại cái Tech Day đi, thì liệu Tech Day nó là vừa là một cái sự kiện mà chúng ta sẽ học hỏi được nhiều thứ mới này, sẽ gặp gỡ network các thứ, thì không biết là cá nhân anh sẽ expect hay anh mong chờ cái kết quả Tech Day nó sẽ là cái gì? Đối với cả FPT ấy, thì chúng tôi thực sự là mong muốn là đem lại hình ảnh của một FPT là một công ty công nghệ đã build và đang build ra những cái sản phẩm đứng đầu thị trường. Cái hình ảnh FPT thì rất là mong muốn mọi người nhìn thấy là một công ty rất là trẻ trung, rất là năng động, và hiển nhiên là một công ty rất là technology. Mà đấy là FPT, nhưng mà ví dụ cá nhân anh thì anh cũng là người gọi là gần như là chỉ huy chính cho cái sự kiện, thì luôn luôn mình sẽ có một cái mục tiêu, và cái mục tiêu, ví dụ mục tiêu cá nhân của anh thì em rất là tò mò là mục tiêu cá nhân của anh trong cái Tech Day thì kết quả nó sẽ là như thế nào? Mục tiêu của anh thì nó có hai cái mục tiêu. Một là hiển nhiên là cái số lượng người tham dự nó sẽ vượt mọi kỷ lục từ trước đến giờ. Đấy là một mục tiêu. Một mục tiêu thứ hai là tất cả những người đến với cái event đều mang về được cho mình một chút thông tin gì đó về, có thể về FPT, có thể về công nghệ, có thể về những cái đối tác của FPT. Thì đấy là cái mong muốn. Nếu mà nói về cái kỷ lục ấy, thì không biết là anh có thể chia sẻ xem là cái ví dụ năm ngoái hoặc là cái số lượng người tham gia cao nhất là như thế nào, và năm nay anh đang mong muốn là số nó sẽ như thế nào?
năm ngoái làm hoàn toàn online, cho nên là có thể tiếp cận đến hàng trăm ngàn người theo dõi. Thì nếu mà nói về số lượng online thì đâu đấy thì sẽ cố gắng để bằng được năm ngoái là đã là tốt rồi. Nhưng mà cái số offline thì năm ngoái thì có hàng ngàn người tham dự, thì hy vọng năm nay sẽ gấp đôi số hàng ngàn người đó. Không biết là cái địa điểm mình tổ chức như thế nào mà để anh có thể có hàng ngàn người đến cùng một lúc, đấy là diễn ra trong một ngày, thì anh đã chọn địa điểm nào và cái quy mô nó sẽ như thế nào để có thể mình hình dung được cái sự kiện? Đó là một cái bài toán hết sức thách thức đối với cả đội ngũ ban tổ chức, tại vì là để đi tìm một cái địa điểm mà có nhiều người tham dự được như thế thì nó cũng không có nhiều. Thì cuối cùng ban tổ chức đã lựa chọn trung tâm triển lãm quận 7 SECC là nơi mà có một cái diện tích rất là lớn, cũng như là các cái có thể đi lại đến khu vực đó, rồi là tất cả các khu vực xung quanh nó sẵn sàng để cho hàng ngàn người tới, rồi hàng ngàn người tham dự được ở trong cái event. Thì cuối cùng đã chọn cái địa điểm là trung tâm triển lãm quận 7. Thực ra là em cũng vẫn còn nhớ là có một năm hình như là 2019 thì cũng có một cái sản phẩm là xe tự hành và đã được là những người đến có thể thử được. Thì không biết là năm nay anh có hé lộ xem có những cái gì, có những sản phẩm gì mà mình có thể sờ được, mà thử được không? Thực ra năm nay có rất là nhiều những cái hay, và có những không chỉ các cái sản phẩm của FPT mà còn có cả rất là nhiều quyền lợi cho những người tham dự nữa. Các cái sản phẩm của FPT thì chắc chắn là đến lúc đó thì mới có thể tiết lộ được, nhưng mà sẽ rất là nhiều. Có thể những sản phẩm ví dụ như là những cái thực tại ảo chẳng hạn, có thể người tham dự có thể chơi ngay ở trên các cái nền tảng của FPT. Đó cũng là cái thứ mới. Hoặc là FPT có rất là nhiều quyền lợi cho người tham dự, có thể khi mà tham gia thì có thể enjoy được ngay các cái sản phẩm của FPT và thậm chí mang về các cái sản phẩm của FPT. Năm nay thì tổng cái lượng quà tặng của FPT mang đến cái sự kiện là cỡ khoảng 10 tỷ, đó là một con số vô cùng lớn từ trước đến giờ. Anh cũng tham gia vào cũng một số năm để vào cái ban tổ chức của Tech Day rồi, thì năm nay nếu mà anh nhìn lại thì năm nay nếu mà anh có 3 điểm nổi bật mà anh cho rằng là nó khác hết tất cả các năm trước thì là 3 điều gì? Đầu tiên phải nói là cái khu triển lãm lớn nhất từ trước đến nay FPT đã tổ chức. Thứ hai là có thể nói là một cái chi phí khổng lồ cho cái sự kiện năm nay. Và cuối cùng là mang đến sự kiện ấy là một đội ngũ picker trên toàn thế giới đã đến với cả sự kiện Tech Day năm nay. Thì ba điểm đó là 3 điểm khác biệt hoàn toàn với những năm trước đây. Cho em hỏi, không biết là hiện tại các doanh nghiệp lớn này, các công ty công nghệ thì đang gặp rất là nhiều các cái vấn đề và cũng có những cái rủi ro trước mắt, thì lý do gì mà FPT quyết định là năm nay sẽ bỏ ra một khoản tiền lớn như vậy để tổ chức một sự kiện như này? Thực ra đấy là một điểm hết sức là đặc biệt đối với FPT. Thì chúng tôi có nhìn thấy là hiện giờ thì có rất nhiều vấn đề về kinh tế đang xảy ra. Các vấn đề đấy thì FPT luôn luôn nhìn nhận ở một góc độ là trong nguy có cơ. Tức là với mỗi một cái làn sóng thay đổi, mỗi một chu kỳ kinh tế thì nó đòi hỏi các doanh nghiệp là phải phát triển, phải tiến hóa. Và hiển nhiên công nghệ sẽ giúp các doanh nghiệp tốt hơn bất kỳ thứ gì khác để thay đổi chính mình, để vươn lên, để bứt phá, để dẫn đầu. FPT thì trước đến giờ thì đúng là luôn luôn là công ty rất là tiên phong trong nhiều lĩnh vực khác nhau, và cũng là đưa ra các bước hoặc các quyết định nó rất là khác so với cả thị trường, mà đa số các quyết định rất là đúng. Nếu mà anh xem vào cái tình hình năm sau, tất cả những cái gì đang diễn ra như là những cái vấn đề kinh tế này, rồi là các cái khủng hoảng tài chính các thứ, thì nghe như vậy thì có vẻ như anh và công ty cũng đang rất là tự tin là có thể là vượt qua những cái khó khăn của năm sau và có thể sẽ mạnh hơn nữa so với cả năm nay. Chắc chắn là thời điểm hiện tại thì ai cũng phải rất là cẩn trọng, giống như là một cái người đi trên băng vậy. Tuy nhiên là phía trước nó là cả một con đường rất là tươi sáng, và chúng tôi tin rằng nếu mà chúng ta đủ khôn ngoan, đủ sáng suốt thì chúng ta có thể vượt qua cái lớp băng mỏng về phía trước để tiến đến một cái tương lai rất là tươi sáng đang chờ ở phía trước. Em muốn hỏi thêm một liên quan đến, tại vì là anh cũng là một người là hay trao đổi, tiếp xúc, làm việc với cả các cái đối tác nước ngoài.
Thì Việt Nam mình cũng được coi là một trong những đất nước mà đang phát triển về mặt công nghệ rất tốt. Adaptability về công nghệ như kiểu là blockchain cũng là đang là số một ở thế giới. Thì anh so sánh như thế nào, hoặc là cái cảm nhận của anh như thế nào về cái mặt cái độ gọi là trưởng thành công nghệ của Việt Nam mình so với cả các nước bạn bè láng giềng? Thực ra ấy, nếu mà nhìn ở góc độ đấy ấy, thì anh nhìn ở một số những cái điểm nó hơi khác biệt một chút. Đầu tiên là chi tiêu cho công nghệ thông tin. Nếu mà một cái quốc gia mà tổng chi tiêu cho công nghệ thông tin mà lớn ấy, thì hiển nhiên là đâu đấy thì cái ứng dụng công nghệ thông tin nó sẽ tốt. Việt Nam cũng phải nói thật là cái chi tiêu cho công nghệ thông tin chưa lớn. Thế thì đấy là một điểm. Cái điểm thứ hai ấy là có rất nhiều thứ chúng ta nghe rất là nhiều. Ví dụ như blockchain, ví dụ như crypto, có thể thấy rất nhiều event, có thể thấy trên báo rất nhiều. Các thống kê trên thế giới nào là người dùng ở Việt Nam rất là nhiều. Các sản phẩm ở Việt Nam thì cứ 100 sản phẩm thì có một sản phẩm của Việt Nam giá trị công ty giá trị hơn 100 triệu đô chẳng hạn. Thì thông tin rất là nhiều, nhưng mà thực tiễn mình nhìn thật ở Việt Nam ấy thì công nghệ chưa áp dụng được nhiều. Ví dụ như blockchain chẳng hạn thì rất là ít, rất là hiếm ở Việt Nam, ngoài một số những lĩnh vực như game hoặc là một lĩnh vực như crypto. Thế còn vô vàn nhiều những cái lĩnh vực khác mà cần có ứng dụng blockchain nữa thì Việt Nam chưa phải là những cái quốc gia đi đầu về blockchain. Hiện nay thì cũng có một số các cái công ty ở trong khu vực Đông Nam Á, thì có rất là nhiều các cái công ty công nghệ, các công ty kỳ lân họ cũng đã vươn ra ngoài và cũng có một cái tên tuổi ở bên ngoài rồi. Thì tuy nhiên Việt Nam mình thì mặc dù là cái thị trường tốt, nguồn lực cũng có, công nghệ cũng có, nhưng mà chúng ta chưa có một cái sản phẩm nào mà có thể là đáng kể mà đã có mặt ở nước ngoài. Thì không biết là anh nghĩ là FPT với vai trò là tập đoàn công nghệ số một thì trong thời gian tới có cái gì mà mình có thể tự hào mang ra ngoài được không? Tất nhiên cái đó là cái giấc mơ của FPT, và tin chắc là rất nhiều bạn trẻ Việt Nam đều có một cái giấc mơ như vậy. Thế thì một cái ví dụ cụ thể như là các cái bạn trước đây đã làm, như là Nguyễn Hà Đông với Flappy Bird, hay là Trung với cả Axie Infinity, các bạn cũng đã rất là thành công ở global. Thế thì FPT cũng có những cái sản phẩm global, ví dụ những sản phẩm như là Akabot hoặc là Akamet. Tuy nhiên là những cái sản phẩm ấy đâu đấy nó đang được dùng trong mảng enterprise thì chưa có nhiều người biết, hoặc là những cái ứng dụng của FPT đang hoạt động cho những cái bệnh viện rất là lớn ở trong khu vực. Thì nó là những cái ứng dụng enterprise B2B, thường nó nằm ở đằng sau cho nên chưa nhiều người biết. Tuy nhiên FPT cũng có những cái mục tiêu hết sức là to lớn, đưa các cái sản phẩm của mình ra global, rồi những sản phẩm đó phải chiếm tỷ trọng từ 2 con số trở lên về doanh thu trong tổng cái tỷ trọng của FPT chẳng hạn. Thì đó là những cái mục tiêu mà chắc chắn FPT sẽ nỗ lực và cố gắng. Thực ra là trong thời gian vừa rồi, là cả 10 năm vừa rồi, thì chúng ta cũng đang hưởng được một cái gọi là điều kiện rất là thuận tiện. Thì chúng ta đang thiếu cái gì để có thể có một cái sản phẩm để mang ra ngoài như vậy? Thực ra khi mà sản phẩm của Việt Nam đi ra ngoài ấy, thì thấy là chúng ta thiếu rất là nhiều thứ. Thứ nhất là kinh nghiệm làm global của những bạn ở Việt Nam, phải nói thật sự là chưa có nhiều. Vì những cái rất là đơn giản thôi thì các sản phẩm của bạn ấy, các bạn đâu đấy cũng xuất phát từ Việt Nam, và bản thân FPT cũng có rất nhiều sản phẩm xuất phát từ Việt Nam. Thế thì khi mà mang ra kinh doanh global, nó là một cái thị trường rất là khác, có rất là nhiều đối thủ vô cùng mạnh mẽ, và các cái sản phẩm cũng rất là tuyệt vời, cũng như là cái cách thức khách hàng ở nước ngoài hoạt động nó rất là khác Việt Nam. Thế thì nếu mà nói thì phải nói đầu tiên là đến cái mindset xây dựng sản phẩm Việt Nam khác, mà xây dựng sản phẩm global hoàn toàn khác. FPT cũng đã có những cái sản phẩm rất là tốt, có thể nói là chiếm gọi là số 1 ở Việt Nam, nhưng mà không thể mang ra global được, bởi vì là để mang ra global thì nó có những cái luật lệ khác, cái cách thức sử dụng khác, cách thức tiến hành kinh doanh nó khác. Thế thì đó là cái điểm rất là thiếu của ở Việt Nam nói chung. Để mà tiếp tục chúng ta vẫn nói về cái việc là nước ngoài, thì như anh là cũng hay làm việc với cả như là Mila, rồi là các cái viện nghiên cứu, rồi là các cái đối tác như vậy, thì những cái gì là cái mà anh học được từ họ, những cái mà anh có thể là tự hào là mình được làm việc và mình mang cái đó về Việt Nam được? Đầu tiên ấy là cái suy nghĩ, đầu tiên là cái suy nghĩ global của
tất cả các cái partner của FPT như vậy. Tức là khi mà người ta đã nghiên cứu một cái vấn đề gì đó, khi mà người ta đã bắt tay làm một sản phẩm gì đó luôn, người ta luôn luôn nghĩ là sản phẩm này sẽ là sản phẩm global. Ví dụ như Miro thấy là Phần Lan chẳng hạn, một đất nước hoàn toàn nhỏ bé nhưng mà sinh ra được những cái game hàng trăm triệu người chơi. Vì khi mà người ta bắt đầu sản phẩm đấy, người ta luôn luôn nghĩ là sản phẩm này chúng tôi sẽ release là toàn cầu, chứ người ta không release là chỉ có ở Phần Lan. Thế thì vì cái suy nghĩ từ ban đầu như thế, thì khi mà bắt đầu một cái nghiên cứu thì người ta cũng sẽ bắt đầu từ những cái vấn đề hết sức là global. Nếu mà nói ngày hôm nay chúng ta nói về AI với vô cùng nhiều những cái ứng dụng ở khắp mọi nơi, thì bản thân khi FPT đặt một số những cái đề bài cũng như là join cùng với cả Mila nghiên cứu ấy, thì có một số lĩnh vực người ta từ chối, người ta không làm. Thế đó, những cái việc này là vi phạm quyền riêng tư. Những cái này là những cái công nghệ mà có thể về sau, bây giờ thì đem lại rất là nhiều lợi ích, nhưng mà đem lại những cái tác dụng phụ mà đôi khi là rất là không tốt. Thì người ta từ chối, người ta không làm luôn. Và vì những cái hiểu biết như vậy cho nên là người ta sẽ đặt ra những cái bài toán mà khi mà người ta giải quyết được ấy, thì nó có thể ứng dụng được ở tất cả mọi nơi. Nếu mà như vậy thì là cái quan trọng nhất là cái tư duy nó khác. Liệu cái công nghệ nó có khác không? Về mặt công nghệ, Hiển nhiên khi mà các bạn bắt đầu bằng việc là xây dựng một sản phẩm toàn cầu chẳng hạn. Lấy một cái ví dụ rất là đơn giản thôi. FPT cũng có rất là nhiều sản phẩm sử dụng cloud. Thế thì khi mà tính toán đến việc mà cái sản phẩm này nó sẽ bán ra toàn cầu ấy, thì phải làm việc với các cái hyperkiller, làm sao đấy sản phẩm của tôi ngày hôm nay ở châu Phi cũng dùng được, ở châu Âu cũng dùng được, ở Mỹ cũng dùng được. Thì khi mà người ta xây dựng sản phẩm, người ta đặt đầu bài cho các công ty cloud như vậy ấy, thì cái cách giải quyết nó rất là khác. Nếu mà ngày hôm nay Miro có thể ra hỏi tất cả các bạn startup thì dùng cloud thì các bạn sẽ dùng, nhưng mà không bao giờ người ta đặt ra vấn đề là người dùng của tôi từ châu Âu sẽ như nào, người dùng ở châu Phi như nào, người dùng châu Mỹ như nào. Khi mà người ta đã bắt đầu giải quyết một cái bài toán global ấy, thì công nghệ nó cũng khác, cách xây dựng sản phẩm khác và cách vận hành cũng hiển nhiên cũng rất khác, rồi cách thức kinh doanh cũng sẽ rất là khác. Em có cơ hội ngồi đây với anh để trao đổi và học hỏi được những cái kinh nghiệm như vậy, thì không biết là các bạn đến Tech Day thì liệu có những diễn giả và có những cái thông tin để mình có thể mang về được không? Những cái thứ này có xuất hiện ở Tech Day không? Thực ra trong Tech Day nó có một cái điểm nữa là các bạn ấy có thể matching với cả những người của FPT hay thậm chí các diễn giả. Các bạn có thể đặt câu hỏi, các bạn có thể hẹn gặp, các bạn có thể hẹn trao đổi một để từ đó, thông qua đó các bạn hiểu hơn về những cái bài các diễn giả chia sẻ, hoặc là mong muốn đặt thêm câu hỏi cho những diễn giả, thì tất cả các diễn giả thì đều rất là sẵn lòng để gặp trực tiếp, để trao đổi trực tiếp về những cái vấn đề nó cụ thể. Nghĩa là bây giờ nếu mà em đăng ký thì em đăng ký ở đâu? Có thể lên đâu đăng ký được để gặp một được? Hiện giờ có hai hình thức, một là cái web là techday.fpt.com.vn, hai là FPT chuẩn bị release một cái app Tech Day, nó sẽ phục vụ toàn diện cho cái việc một người tham dự sự kiện có được cái trải nghiệm tốt nhất, từ cái agenda đến check-in, đến đổi những cái quà tặng, hoặc là như Miro nói là hẹn gặp các diễn giả. Nếu mà bây giờ anh có 3 điều để anh có thể là mời các bạn đến Tech Day thì anh sẽ dùng 3 điều gì? Các bạn thì thực ra là có rất là nhiều cái khách mời khác nhau. Khách mời doanh nghiệp thì bọn anh có một cái đội ngũ các bạn chăm sóc khách hàng để đến mời tận tay. Một cái khách mời mà anh nghĩ là bọn anh không đến với từng người một, đó là cộng đồng các bạn công nghệ, cộng đồng các chuyên gia về công nghệ ở Việt Nam. Thì lời đầu tiên ấy thì rất là chân thành mời tất cả các bạn đến tham gia cái event, đóng góp những cái góc nhìn của các bạn bằng các cái kênh tương tác với cả FPT khác nhau. Thì đấy là một cái yếu tố hết sức quan trọng đối với FPT, và rất là mong muốn cộng đồng tất cả các bạn đóng góp cho FPT. Thứ hai, các cái sản phẩm của FPT luôn luôn mong muốn là cộng đồng tham gia cùng FPT phát triển những cái sản phẩm hiện có, cũng như là những cái sản phẩm vẫn còn đang phôi thai, vẫn còn đang trong ý tưởng,
Đấy là cái điểm thứ hai hết sức quan trọng. Và điểm cuối cùng, FPT cũng rất là mong muốn các bạn đổi hết tất cả các quà FPT có, các bạn mang về hết tất cả quà mà FPT có thể công bố ở trong sự kiện. Rất là cảm ơn anh Tú đã dành thời gian đến chia sẻ, và rất là hy vọng là chúng ta sẽ có rất là nhiều người đến tham dự ở Tech Day, và đặc biệt chắc là em sẽ đến để nhận quà của FPT. Cảm ơn Miro, cảm ơn tất cả các bạn.